Cô chào các con. Hôm nay, chúng ta cùng nhau lắng nghe câu chuyện nàng Bạch Tuyết và 7 chú lùn nhé. Ngày xưa, trong một vương quốc xa xôi, có một nàng công chúa ra đời giữa mùa đông tuyết trắng. Da nàng mịn màng như tuyết, môi đỏ như hoa hồng, tóc đen óng như gỗ mun. Vì thế, người ta đặt tên cho nàng là Bạch Tuyết. Khi Bạch Tuyết vừa lớn lên xinh đẹp, mẹ nàng qua đời. Vua cha lấy vợ khác, một bà hoàng hậu kiêu kỳ, sắc sảo nhưng lòng dạ độc ác. Bà ta có một chiếc gương thần luôn trả lời mọi câu hỏi. Mỗi sáng, hoàng hậu đều đứng trước gương, vừa soi mái tóc vừa vuốt váy áo, ngọt ngào hỏi: "Gương kia ngự ở trên tường, nước ta ai đẹp được dường như ta?" Chiếc gương trả lời: "Thưa bà đẹp nhất trần gian." Nghe vậy, hoàng hậu nở nụ cười tự mãn, mắt long lanh như vừa chiến thắng một trận to. Nhưng đến một ngày, gương thần bỗng nói: "Xưa kia bà đẹp nhất trần, nay thì Bạch Tuyết muôn phần đẹp hơn." Bà hoàng hậu lập tức trợn mắt, mặt đỏ bừng như quả cà chua. Bà nghiến răng ken két và thề sẽ loại bỏ Bạch Tuyết để không ai vượt qua mình. Bà sai một tên thợ săn đưa công chúa vào rừng và giết nàng. Nhưng thợ săn, vốn có trái tim hiền lành, nhìn đôi mắt trong veo của Bạch Tuyết thì chùng tay. Ông thì thầm: "Chạy đi, công chúa, hãy trốn thật xa, kẻo hoàng hậu phát hiện." Và thế là Bạch Tuyết vừa khóc vừa chạy, vạt váy trắng vướng vào bụi cây, gót giày lấm bùn, nhưng nàng vẫn chạy mãi cho đến khi kiệt sức. Khi màn đêm buông xuống, Bạch Tuyết bắt gặp một ngôi nhà nhỏ xíu, cửa thấp đến mức nàng phải cúi rạp mới chui vào. Bên trong, mọi đồ vật đều bé tẹo, chiếc bàn có 7 chiếc ghế, 7 cái bát, 7 cái muỗng. Bạch Tuyết bụng đói meo, liền nếm một ít cháo trong mỗi bát, và rồi cuộn mình trên một chiếc giường nhỏ. Chủ nhân của ngôi nhà chính là 7 chú lùn, những người thợ mỏ vui tính. Khi về nhà, thấy cô bé xinh xắn đang ngủ, họ tròn mắt ngạc nhiên. Sáng hôm sau, khi nghe Bạch Tuyết kể chuyện, họ thương cảm và quyết định: "Công chúa hãy ở cùng chúng tôi. Chúng tôi sẽ đi đào mỏ, còn nàng thì quét dọn, nấu ăn. Chúng ta sẽ thành một gia đình vui vẻ." Những ngày sau đó, ngôi nhà của 7 chú lùn lúc nào cũng rộn rã tiếng cười. Bạch Tuyết xách giỏ nấm, giặt áo bên suối, còn các chú lùn thì ca hát vang cả rừng. Nhưng hoàng hậu vẫn chưa chịu thua. Bà hóa trang thành bà lão buôn hàng, tìm đến ngôi nhà. Lần thứ nhất, bà siết chặt chiếc áo nịt vào người Bạch Tuyết khiến nàng ngất đi. Các chú lùn kịp về cứu. Lần thứ hai, bà trao chiếc lược độc, Bạch Tuyết ngất lần nữa, rồi lại được cứu. Đến lần thứ ba, bà đưa quả táo đỏ mọng. Vừa cắn một miếng, Bạch Tuyết ngã xuống bất tỉnh, không sao tỉnh lại. 7 chú lùn buồn rầu, đặt nàng vào quan tài thủy tinh trong rừng. Ngày nào họ cũng đứng quanh khóc thút thít. Cho đến một hôm, có hoàng tử cưỡi ngựa đi ngang qua. Chàng say mê vẻ đẹp của Bạch Tuyết, xin được mang nàng về. Khi tùy tùng nhấc quan tài lên, miếng táo độc bật ra khỏi miệng nàng. Bạch Tuyết mở mắt, đôi má hồng trở lại. Hoàng tử mừng rỡ cầu hôn. Đám cưới diễn ra tưng bừng, 7 chú lùn nhảy múa vui như Tết. Hoàng hậu độc ác thì bị trừng phạt thích đáng. Thế là từ đó, Bạch Tuyết sống hạnh phúc trọn đời bên hoàng tử, còn 7 chú lùn thì luôn là những người bạn thân thiết nhất của nàng. Câu chuyện đến đây là hết rồi. Cô chúc các con chăm ngoan, học giỏi. Hẹn gặp lại các con ở những câu chuyện tiếp theo.